Taliban dọa nạt đánh đập nhân viên Liên Hợp Quốc. Mỹ đã sơ tán 88.000 người, ưu tiên rút binh sĩ trong mấy ngày cuối cùng. Tại Afghanistan lúc này, người đi kẻ ở đều hoang mang về tương lai của mình. Ông Trump chỉ trích ông Biden đầu hàng ở Kabul, đẩy người Mỹ vào đường cùng. Trung Quốc thề trả đũa nước nào nói virus rò rỉ từ Vũ Hán. Chuyên gia WHO cảnh báo nhân loại sắp hết thời gian tìm hiểu về gốc rễ Covid-19. Sập chung cư ở Tây Ban Nha, ít nhất 2 người mắc kẹt. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Reuters dẫn nguồn báo cáo nội bộ của Liên Hợp Quốc cho biết nhiều nhân viên của cơ quan này đã bị chiến binh Hồi giáo đánh đập, đe dọa kể từ ngày 10 tháng 8, tức là trước cả khi Taliban kiểm soát hoàn toàn thủ đô Kabul. Cụ thể, các tay súng Taliban chặn ô tô của các nhân viên Liên Hợp Quốc khi anh này đi về hướng sân bay Kabul vào hôm Chủ nhật vừa qua. Các chiến binh lục soát xe, tìm thấy giấy tờ làm việc cho Liên Hợp Quốc và lập tức đánh đập người đàn ông. Hôm thứ Hai, ba tay súng không rõ danh tính lại kéo đến nhà một nhân viên Liên Hợp Quốc khác. Họ hỏi con trai của chủ nhà rằng bố đang ở đâu, cảnh cáo: "Đừng nói dối, chúng ta biết ông ta đang ở đâu và những việc ông ta đã làm." Trong khi lực lượng Hồi giáo cố gắng trấn an người dân Afghanistan và các nước phương Tây rằng họ sẽ tôn trọng nhân quyền, nhưng sự nghi ngờ vẫn bao trùm Kabul. Với hàng loạt báo cáo về tình trạng bạo lực, các vụ Taliban truy tìm và bức hại cả người làm việc cho phương Tây lẫn nhiều thường dân khác. Thủ lĩnh Taliban khẳng định sẽ tiến hành điều tra các vụ ngược đãi và khuyến khích các tổ chức viện trợ quốc tế tiếp tục công việc của họ, miễn là đừng dùng nó để làm vỏ bọc để can thiệp chính trị ở Afghanistan. Lầu Năm Góc vào hôm qua cho biết quân đội Mỹ đang khẩn trương sơ tán binh sĩ, công dân và người Afghanistan rời khỏi Kabul trước ngày 31 tháng 8. Tuy nhiên, trong những ngày cuối cùng này, ưu tiên hàng đầu là di tản dân quân và thiết bị của quân đội. Phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Kirby chia sẻ: "Nếu người Mỹ vẫn còn ở lại và có nhu cầu hỗ trợ để hồi hương, chính phủ Mỹ sẽ thực hiện các bước mà chúng tôi vẫn làm mỗi ngày trên toàn thế giới. Chúng tôi sẽ nỗ lực giúp đỡ họ. Thế nhưng, tôi không nhìn thấy vai trò của quân đội trong nỗ lực đó sau ngày 31 tháng 8. Theo ông John Kirby, sau hạn chót Mỹ rút quân khỏi Afghanistan, vấn đề hồi hương của công dân sẽ thuộc trách nhiệm của bộ phận ngoại giao thay vì Bộ Quốc phòng. Ông Kirby nói thêm, trực thăng của quân đội hiện có thể giúp vận chuyển người Mỹ ở xung quanh Kabul tới sân bay nếu cần thiết. Tuy nhiên, chúng không thể bay khắp Afghanistan để đưa đón công nhân. Nói về cuộc không vận cực kỳ phức tạp đang diễn ra, Thiếu tướng Lục quân William Taylor cho biết hơn 10.000 người Mỹ đang có mặt ở sân bay Kabul vào hôm qua 25 tháng 8, chờ đợi được đưa ra khỏi Afghanistan. Ông ước tính trong vòng 24 giờ, khoảng 90 máy bay quân sự và một số chuyến bay quốc tế khác đã di tản được thêm 19.000 người, nâng tổng số người được sơ tán lên tới khoảng 88.000 người. Trung bình mỗi 39 phút lại có một chuyến bay hối hả rời khỏi Kabul, chở theo người Mỹ, người Canada, Đức, công dân một số nước NATO khác và đồng minh Afghanistan. Theo chính quyền Tổng thống Biden, hiện có 5.400 binh sĩ ở sân bay Kabul và con số này sẽ giảm về 0 vào cuối ngày 31 tháng 8. Nhà lãnh đạo Mỹ cho rằng mỗi ngày Afghanistan là thêm một ngày đối mặt với mối nguy hiểm chất chồng, đặc biệt là các tổ chức cực đoan Hồi giáo có thể tấn công sân bay hoặc phi cơ trên bầu trời Kabul. Bên cạnh Bộ Quốc phòng, thì Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cũng vừa cập nhật thông tin về cuộc sơ tán khỏi Afghanistan. Theo ông Blinken phát biểu hôm qua, từ giữa tháng 8 đến nay, Washington đã sơ tán ít nhất 4.500 công dân Mỹ và gia đình của họ, đồng thời vẫn đang cực lực tiếp cận những người mắc kẹt ở đất nước Nam Á. Mỹ sẽ rút toàn bộ binh sĩ vào ngày 31 tháng 8. Tuy nhiên, Ngoại trưởng Mỹ Blinken khẳng định nỗ lực giúp đỡ những ai muốn rời khỏi Afghanistan sẽ không có hạn chót. Nỗ lực này tiếp tục diễn ra cho đến khi nào hoàn thành. Ngoại trưởng nói, vẫn còn khoảng 1.500 công dân Mỹ ở Afghanistan. Bộ Ngoại giao đang cố gắng liên hệ với họ nhiều lần mỗi ngày hoặc đã hướng dẫn cách đi tới sân bay Kabul cho nhiều trường hợp. Theo thống kê ban đầu, có khoảng 6.000 công dân Mỹ muốn rời khỏi Afghanistan vào thời điểm bắt đầu cuộc không vận. Đây là hình ảnh hàng ngàn người Afghanistan chờ đợi trong tuyệt vọng ở sân bay Kabul vào hôm qua, 25 tháng 8. Anh Soad cho biết đã làm việc cho một công ty nước ngoài và muốn chính phủ nước đó giúp đỡ cho rời khỏi Afghanistan.
Anh nói một số cổng sân bay đã bị đóng và mọi người đều hoang mang không biết trường hợp của họ có được giải quyết đi di tản hay không khi thời gian đang cạn dần. 31 tháng 8 là hạn chốt Mỹ và đồng minh rút quân, nhưng trong vài ngày cuối cùng, quân đội sẽ ưu tiên di tản binh lính và khí tài. Vì vậy, khoảng 1-2 ngày tới xem như cơ hội cuối cùng để thường dân được sơ tán. Taliban đã nói với một quan chức Đức sau ngày 31 tháng 8, các chuyến bay thương mại sẽ hoạt động lại và người Afghanistan có thể di dân thông qua các chuyến bay này nếu có đủ giấy tờ cần thiết. Dù vậy, liệu Taliban có làm đúng theo lời hứa, số phận của những người mắc kẹt ở Afghanistan sẽ ra sao? Liệu ai làm việc cho phương Tây có bị trả thù hoặc đàn áp hay không? Đó đều là những câu hỏi hóc búa chưa có đáp án. Trong khi đó, một số người bán hàng rong trên đường phố Kabul lại không có nhu cầu bức thiết hay có điều kiện để di dân. Họ chỉ hy vọng nền hòa bình sẽ được đảm bảo dưới sự cầm quyền của Taliban. Thủ lĩnh Taliban đã nói, Mỹ không nên khuyến khích các nhân tài Afghanistan rời khỏi đất nước và chiến tranh đã chấm dứt, không còn điều gì để lo sợ nữa. Đến giờ, Taliban duy trì một diện mạo ôn hòa hơn so với giai đoạn cầm quyền năm 1996 đến năm 2001, lúc mà quyền phụ nữ bị đàn áp kinh khủng và các vụ hành quyết nơi công cộng thường xuyên diễn ra. Trong khi đó, thủ lĩnh Taliban đã bắt đầu thảo luận thành lập một chính phủ mới, thậm chí còn đối thoại với một số kẻ thù cũ, bao gồm cựu tổng thống Hamid Karzai. Cựu Tổng thống Mỹ tiếp tục chỉ trích lãnh đạo của người kế nhiệm Joe Biden trong cuộc không vận đưa quân lính và công dân Mỹ rời khỏi Afghanistan. Ông Trump viết vào hôm thứ Ba, Tổng thống Biden đã đầu hàng và đưa Afghanistan vào tay những phần tử cực đoan, dồn ép hàng ngàn người Mỹ vào chỗ chết khi quyết định ưu tiên sơ tán binh lính hơn là thường dân. Giờ đây chúng ta biết rằng trong số 26.000 người được di tản, chỉ có khoảng 4.000 người là công dân Mỹ. Bình luận của cựu Tổng thống Trump đã đưa ra sau khi phóng viên tờ Politico dẫn nguồn tin thân cận của Bộ Ngoại giao Mỹ tiết lộ dữ liệu những người được sơ tán từ Kabul, thống kê theo quốc tịch của họ. Theo đó, trong vòng 24 giờ kể từ 3 giờ chiều ngày 23 tháng 8, có 6.425 người Afghanistan được không quân Mỹ sơ tán, nhưng đi cùng với họ chỉ có 483 người Mỹ và 8 người từ nhiều quốc gia khác nhau. Tuy nhiên, đây không phải là số liệu chính thức của chính phủ Mỹ. Như đã đưa tin, tình báo Mỹ vừa giao cho Tổng thống Joe Biden bản tóm tắt 90 ngày điều tra nguồn gốc Covid-19. Tuy nhiên, không kết luận virus rò rỉ từ phòng thí nghiệm Vũ Hán. Trung Quốc phản ứng gay gắt, thậm chí đe dọa trả đũa bất kỳ quốc gia nào dám nói virus corona bắt nguồn từ Vũ Hán. Hãng tin Bloomberg trích lời ông Fu Kong, Tổng giám đốc Ủy ban Kiểm soát Vũ khí thuộc Bộ Ngoại giao Trung Quốc, cho biết vào hôm qua 25 tháng 8 rằng chúng tôi sẽ tiếp tục hợp tác với các tổ chức quốc tế như WHO để nghiên cứu và tìm hiểu về các nguồn gốc. Tuy nhiên, chúng tôi không chấp nhận những cáo buộc thiếu căn cứ và mang động cơ chính trị. Nếu họ muốn vu khống Trung Quốc, tốt hơn hết hãy chuẩn bị cho đòn đáp trả từ Bắc Kinh. Cũng như nhiều quan chức Trung Quốc khác, ông Fu Kong kêu gọi Mỹ nên mời chuyên gia WHO đến điều tra cơ sở sinh hóa Fort Detrick để thể hiện sự minh bạch. Ông Fu cho rằng cơ sở này là một trung tâm thực hiện những thí nghiệm đen tối nhất của chính phủ Mỹ. Nhiều mối lo ngại nghiêm trọng của dư luận trong nước và quốc tế từ lâu đã tập trung vào Fort Detrick. Mặt khác, Nhà Trắng cho biết báo cáo của tình báo Mỹ về nguồn gốc Covid-19 sẽ được giải mật và công bố một phần cho truyền thông sớm nhất vào tuần tới. Cũng liên quan về cuộc điều tra của Mỹ về nguồn gốc Covid-19, phóng viên tờ Wall Street Journal đã đặt câu hỏi với thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki. Tổng thống Biden đã chuẩn bị gì để gây áp lực cho Trung Quốc về việc điều tra phòng thí nghiệm Vũ Hán? Bà Psaki đáp, tôi nghĩ chúng ta đều hiểu họ không có tinh thần hợp tác, đúng chứ? Thông qua các báo cáo của Wall Street Journal và nhiều hãng truyền thông khác, cũng như qua sự thật là Trung Quốc không cung cấp các dữ liệu và thông tin mà chúng ta cần. Còn nói về việc đánh giá các bước tiếp theo của chính phủ Mỹ, hiện tôi chưa có bất kỳ điều gì để xem xét trước cho các vị. Khi được một phóng viên khác đặt câu hỏi tương tự về các bước tiếp theo của Hoa Kỳ và chúng ta chưa có sự rõ ràng về điều tra Covid-19, bà Psaki cho biết, chúng ta sẽ tiếp tục thảo luận về việc này khi có bản tóm tắt về khởi nguồn đại dịch được công bố. Trong cuộc họp vào hôm qua 25 tháng 8 của WHO, 11 trong số 17 nhà khoa học quốc tế từng tham gia điều tra nguồn gốc Covid-19 cảnh báo cánh cửa cơ hội để khám phá gốc rễ của dịch bệnh đang khép lại dần. Các chuyên gia viết rằng cánh cửa cơ hội để thực hiện việc điều tra quan trọng này đang đóng lại rất nhanh. Bất kỳ sự chậm trễ nào cũng có thể khiến việc nghiên cứu sinh học trở nên bất khả thi. Trong khi đó, sự hiểu biết về nguồn gốc của một đại dịch tàn khốc hoàn toàn là ưu tiên của toàn cầu dựa trên khoa học. Kháng thể virus SARS-CoV-2 dần mất đi, nên việc thu thập thêm mẫu vật và xét nghiệm những người có thể bị nhiễm trước tháng 12 năm 2019 sẽ ngày càng thu được ít kết quả.
Nhiều trang trại động vật hoang dã ở Trung Quốc đã bị đóng cửa, các con vật bị giết thịt, khiến cho việc tìm bằng chứng về giai đoạn lây lan đầu tiên của virus càng trở nên khó khăn. Chuyên gia WHO cho biết, nhóm khoa học Trung Quốc vẫn chần chừ chia sẻ dữ liệu thô. Trước đó, WHO cũng lưu ý các nhà điều tra không được tiếp cận đầy đủ dữ liệu khi đến Vũ Hán, bao gồm 174 ca nhiễm được xác định từ tháng 12 năm 2019. Theo các nhà khoa học, trong chuyến công tác đến Vũ Hán vào tháng 1, phía Trung Quốc đã đồng ý rằng sẽ cung cấp dữ liệu về 174 ca nhiễm khi tiến hành điều tra giai đoạn thứ hai. Nhưng gần đây, Trung Quốc khước từ việc này, nói rằng điều tra ở nước này đã hoàn thành và các lời kêu gọi giao ra dữ liệu chỉ nhằm mục đích chính trị thay vì khoa học. Chuyển sang một số thông tin khác, tại Tây Ban Nha, lính cứu hỏa đang tìm kiếm nạn nhân sống sót sau khi một chung cư 3 tầng sập đổ và khiến ít nhất 2 người bị mắc kẹt vào khoảng 8 giờ tối qua, 25 tháng 8, theo giờ địa phương. Hiện đội cứu hỏa đã tìm thấy một nạn nhân mắc kẹt dưới đống đổ nát. Người này vẫn còn ý thức và đã giao tiếp với nhân viên cứu hộ. Mặt khác, các kỹ sư đã bắt đầu điều tra nguyên nhân vụ việc. Tòa nhà sụp đổ có 20 căn hộ, tọa lạc ở vùng Valencia và được xây dựng cách đây hàng chục năm. Mưa lớn gây lũ lụt và sạt lở ở bang Mérida, miền Tây Venezuela đã khiến ít nhất 16 người thiệt mạng. Ngoài ra, 1.200 ngôi nhà bị phá hủy và 17 người vẫn đang mất tích. Thống đốc bang cho biết với Reuters, chính quyền trung ương lẫn địa phương đều không có đủ nguồn lực cho việc cứu hộ, cứu nạn vùng thiên tai. Hiện giờ chỉ có 80 lính cứu hỏa và 60 quan chức Cục Bảo vệ Dân sự được triển khai đến vùng thảm họa. Một số binh sĩ cũng tham gia để đảm bảo an ninh. Khu vực xảy ra lũ lụt vốn là vùng nông nghiệp lớn, cung cấp thực phẩm cho nhiều nơi khác ở đất nước Nam Mỹ. Khi tham gia cuộc thi chạy bộ trên đỉnh núi Blanc thuộc dãy Alpes ở Tây Âu, một vận động viên Cộng hòa Séc không may bị ngã, gặp chấn thương nghiêm trọng và không thể qua khỏi. Tai nạn xảy ra ở đoạn đổ dốc thuộc đường đèo Pralognan. Đội cứu hộ nhanh chóng có mặt tại hiện trường và gọi trực thăng đến giúp đỡ. Theo ý nguyện của gia đình, danh tính vận động viên không được tiết lộ. Trước khi xảy ra sự việc thương tâm, nạn nhân cùng 1.600 vận động viên khác tham gia đường đua dài 145 km trên dãy Alpes đi qua lãnh thổ Pháp và Ý. Đã gần 3 tháng trôi qua kể từ khi ông Adam nhìn thấy 7 trong số 11 đứa con của mình. Các em bị bắt cóc từ một trường học ở bang Niger, miền Bắc đất nước. Trong nỗi tuyệt vọng muốn các con được an toàn, người bố làm nghề sửa xe đã quyết định trả tiền chuộc. Ông Adam cho biết, "Tôi có một ô tô và một mảnh đất. Tôi đã bán hết tất cả. Tôi bán hết mọi thứ mà tôi có. Chỉ còn lại mạng sống này. Nếu họ muốn mua, tôi sẵn sàng bán để cứu các con của mình." Ông Adam đã giao nộp số tiền khoảng 7.300 đô la cho bọn bắt cóc. Thế nhưng, băng nhóm vẫn không thả người mà đòi thêm tiền mặt, cùng với 6 chiếc mô tô. Hiện có hơn 1.000 trẻ em bị bắt cóc kể từ tháng 12 trên khắp các vùng miền Bắc nghèo đói khổ sở của Nigeria. Theo số liệu của Reuters, 300 nạn nhân hiện vẫn chưa trở về nhà. Tổng thống Buhari kể từ khi nhậm chức năm 2019 đã thề sẽ khôi phục an ninh trên khắp đất nước. Ông kêu gọi người dân không trả tiền chuộc vì sẽ khiến cho các nhóm bắt cóc thêm lộng hành. Tuy nhiên, chuyên gia Bukati từ viện Tony Blair vì thay đổi toàn cầu cho rằng không thể đơn giản nói với những người làm cha làm mẹ đừng trả tiền chuộc và bỏ mặc con cái của mình. Không cha mẹ nào ở Nigeria muốn làm như vậy. Được biết, tội phạm bắt cóc đã thu giữ hơn 18 triệu đô la tiền chuộc từ tháng 6 năm 2011 đến tháng 3 năm 2020. Số tiền khổng lồ này đã khiến cho các băng đảng càng thêm táo tợn. Hiện có hơn 30.000 nhóm đang hoạt động ở miền Tây Bắc Nigeria. Du khách ở bang Florida, Mỹ đã bất ngờ chứng kiến hàng loạt cột nước xoáy khổng lồ tiến nhanh vào bãi biển Bắc Reddington vào hôm 23 tháng 8. Một nhân chứng đã quay lại video cho thấy ít nhất 2 cột nước di chuyển bất thường và áp sát gần một hồ bơi tràn bờ. Dịch vụ Thời tiết Quốc gia Mỹ đã ban hành cảnh báo ở khu vực, kêu gọi người dân đề phòng có gió giật mạnh trên biển. Cột xoáy nước thường kéo dài không quá 5 phút, nhưng sức gió đạt mức trên 100 km/h và có thể gây ra nguy hiểm lớn cho các tàu thuyền ở phạm vi gần. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.